Chào mừng bạn đến với kênh Học Tiếng Việt cùng Mai. Mỗi tập, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những cách nói tự nhiên và thú vị trong tiếng Việt nhé. Hôm trước, tôi đã chia sẻ về cách tôi bắt đầu luyện shadowing. Sau một thời gian, tôi nhận ra rằng chỉ lặp lại thôi là chưa đủ. Nếu muốn tiến bộ nhanh, mình cần có chiến lược rõ ràng hơn. Đầu tiên, tôi chọn những đoạn có tốc độ vừa phải, không quá nhanh. Tôi nghe trước vài lần để hiểu nội dung và cảm xúc của người nói. Sau đó, tôi chia đoạn đó thành từng câu ngắn để dễ luyện tập. Khi nghe, tôi chú ý đến cách họ nhấn giọng và ngắt câu. Rồi tôi bắt chước y hệt, từ hơi thở cho đến nhịp điệu. Lúc đầu nghe thì dễ, nhưng nói theo thì cực kỳ khó. Có khi chỉ một câu mà tôi phải lặp lại đến 10 lần. Nhưng mỗi lần như vậy, tôi cảm thấy mình kiểm soát được giọng hơn. Tôi cũng học cách nghe sâu, tức là nghe không chỉ bằng tai, mà bằng cảm xúc. Tôi tưởng tượng mình là người đang nói trong đoạn hội thoại đó. Nhờ vậy, lời nói của tôi tự nhiên và có cảm xúc hơn. Sau một tuần, tôi bắt đầu thu âm lại các buổi luyện tập của mình. Tôi nghe lại và ghi chú những chỗ phát âm chưa chuẩn. Ví dụ, tôi nhận ra mình thường nói thiếu âm cuối. Từ đó, tôi tập trung sửa từng âm một, thật chậm rãi. Rồi tôi luyện nói theo nhịp của nhạc, để giữ hơi thở đều đặn hơn. Cách này giúp tôi nói liền mạch mà không bị hụt hơi. Sau vài ngày, tôi cảm thấy việc shadowing trở nên thú vị hơn nhiều. Mỗi lần luyện, tôi như được tham gia vào một cuộc đối thoại thật sự. Tôi còn thử thay đổi giọng nói để diễn cảm hơn. Khi luyện như vậy, tôi không còn cảm giác học mà giống như đang diễn. Rồi tôi nhận ra, càng diễn, tôi càng nhớ lâu và nói tự nhiên hơn. Tôi cũng bắt đầu shadowing ngoài trời, khi đi bộ hoặc ngồi xe buýt. Dù người khác nhìn tôi lạ, tôi vẫn thấy vui và tự tin. Giờ đây, việc nghe và lặp lại không còn là nhiệm vụ, mà là niềm vui. Tôi hiểu rằng, chỉ cần kiên trì và biết tận hưởng, kết quả sẽ đến tự nhiên. Và tôi mong, ai đang học nói ngoại ngữ cũng sẽ thử phương pháp này. Cảm ơn các bạn đã nghe đến cuối chương trình hôm nay. Hy vọng sau khi nghe podcast này, bạn sẽ có thêm động lực và niềm vui trong hành trình học ngôn ngữ của mình. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn like và đăng ký kênh để lần sau không bị lạc và có thể tìm thấy nhiều nguồn học thú vị và hữu ích hơn. Hãy cùng trải nghiệm hành trình học tập qua câu chuyện và ngôn ngữ nhé. Hẹn gặp lại trong tập tiếp theo. Tạm biệt và chúc các bạn học thật tốt.